Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bột lọc nha, với hương lá dứa. Bánh này có tên gọi là bánh su xê. Ngày xưa ở quê miền Tây thì bánh ít giòn, có cho thêm dừa nè, giòn giòn sực sực luôn. Phần ở bên trong là nhân đậu xanh, béo bùi, thơm ngon. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem cách làm nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 100g đậu xanh. Các bạn ngâm nước vài tiếng cho nó nở mềm, xả sạch. Rồi mình cho vào 400ml nước để nấu cho đậu sôi lên. Khi đậu mà nó sôi có bọt thì các bạn hớt bọt nha, để cho đậu cái phần nhân nó trong và nó sạch sẽ hơn á. Rồi mình để đây mình nấu cho nó cạn nước. Quay trở lại thì mình thấy đậu nó cạn nước, chín mềm là được rồi. Tiếp theo thì mình dùng 300g bột năng, thì mình lường bằng 2 chén vậy nè. 150g đường gần chén á, chút xíu muối. Và đây là dừa nạo sợi, thì mình nạo ra từ nửa trái dừa, dừa cứng cại á, chứ đừng có dừa gám nha, dừa gám ăn không ngon đâu. Bào sợi sợi ra vậy nè. Nước lá dứa thì mình dùng ở đây là 600ml, thì mình xay ra từ một nắm lá dứa tươi khoảng 60g á. Pha bột thì mình sẽ cho hết 2 chén bột năng vô luôn. Tiếp theo thì các bạn sẽ cho phần đường vô, nhưng mà mình chừa lại một ít nha, một chút nữa mình cho vào trong nhân. Muối cũng vậy luôn. Rồi trộn đều lên ha. Thì tỷ lệ mà mình pha bột đó là 1 lượng bột là 2 lượng nước lá dứa. Nước lá dứa càng già thì màu nó càng đậm và nó có cái hương thơm ngon hơn. Mình dùng hoàn toàn từ nước lá dứa tươi, không có cho màu thực phẩm, vì mình dùng ở đây cái lá dứa của mình nó già đó. Xay ra xong thì các bạn có thể lấy liền, hoặc là nếu mà lá dứa mà có non quá mình cho vào ngăn mát tủ lạnh đợi qua một đêm, rồi mình lắng lấy cái nước ở bên dưới, nó sẽ đậm và nó đẹp hơn. Bột đã tan hoàn toàn thì bây giờ mình sẽ cho dừa vô. Các bạn cho hết vô luôn ha. Rồi mình trộn đều lên nữa. Thì mình để cho bột nó nghỉ 10 phút để cho bột nó nở ra hoàn toàn thì bánh nó mới ngon. Bây giờ thì mình đi xên nhân luôn. Phần đậu xanh đã chín mềm, cho hết vô trong chảo. Phần đường còn lại nè, chút xíu muối nữa. Rồi các bạn đảo đều nha, cho đường nó tan ra với lửa vừa thôi. Cho đường nó tan thì nhân nó sẽ ẩm ướt và nó mềm hơn. Đảo một chút xíu thì mình thấy nó quyện lại thành khói, đường nó tan hẳn và nhân nó cũng dẻo hơn. Rồi vậy là được rồi đó. Mình sẽ tắt bếp để cho nhân nguội. Khuấy đều thau bột lên sau khi mình để cho nó nghỉ 10 phút. Cho hết vô trong chảo rồi mình đi lấy trùng bột. Các bạn đảo ở mức lửa trung bình nha. Đảo để cho bột nó sệt lại. Đảo chút xíu là mình thấy bắt đầu nó hơi nặng nặng tay nè. Bột nó sẽ đặt ở bên dưới đáy chảo trước á. Mình cứ đảo hoài vậy nè. Không có sợ ốc trâu đâu, chút nó cũng quyện thành khói Đây khói bột mình đảo một lúc thì mình thấy nó quyện lại vậy nè, không có thấy bột ướt nữa Rồi vậy là được rồi đó, không có cần phải đảo lâu quá đâu. Mình cho vào muỗng canh dầu ăn cho cái bột nó không có bị dính và nó bóng hơn. Rồi trộn dầu ăn cho nó đều một cái nữa ha. Tắt bếp đi. Rồi mình nhắc nó xuống. Cái chảo vẫn còn nóng các bạn đảo lại cho nó quyện thành khói luôn. Có dầu vô thì nó không dính đâu. Rồi để đây cho nó nguội bớt. Quay qua đây bây giờ mình đi vo nhân nha. Một cái bánh vừa vừa thôi, khoảng muỗng canh nhân. Các bạn vo tròn xong rồi cái mình đè cho nó hơi dẹp dẹp xuống tại cho vào trong khuôn cho nó đẹp. Để qua cái dĩa thì mình lót ở bên dưới là cái màng bọc cho nó đừng có dính. Mình dùng cái khuôn bánh lăng nhỏ nhỏ vậy nè. Lót miếng lá dứa ở dưới cho nó đừng dính khuôn mà chút nó thơm nữa. Mình sẽ lấy một cái viên bột, sẽ gấp đôi hoặc là gấp 3 viên nhân. Tùy theo mình thích cái bột nhiều hơn. Bột nhiều thì ăn nó giòn. Rồi mình cuộn tròn, cho trực tiếp vào luôn. Có lá dứa dưới một chút nữa hấp lên đó các bạn, nó không có bị dính khuôn. Lấy ra nó dễ dàng lắm. Mình làm lần lượt cho đến hết cái bánh và phần nhân này. Nếu mà các bạn không có mang bao tay bọc thì mình thoa vào trong tay chút dầu ăn nha.
cho nó đừng có dính tay á, tại vì bột cũng dính lắm á. Làm xong rồi tổng cộng được 17 cái khuôn bánh, nhưng mà không có đầy quá lưng à. Vậy nè, bây giờ chất vô trong nồi để đem đi hấp. Các bạn bắt sẵn nồi nước sôi nha, để dễ tính thời gian bánh chín á. Rồi mình sẽ đem đi hấp nha. Nước đã sôi sẵn rồi thì mình đậy nắp lại, các bạn hấp với lửa trung bình thì mình hấp khoảng chừng 15 phút thôi. Cũng nhỏ, 15 phút là nó chín à. Kiểm tra nha, mình thấy cái lớp bột nó trong nè và nó ló được phần nhân ra bên ngoài, vậy là bánh chín. Lấy bánh ra rồi chờ cho bánh nó nguội. Màu xanh lá dứa nhìn bắt mắt quá, có phần nhân vàng vàng nữa. Rồi để đây nha. Mình đi rang mè để một chút nữa cho vào ăn cùng cho nó thơm. Rang với lửa nhỏ, rang từ từ cho mè nó chín vàng, nó sẽ thơm ngon. Quay trở lại khuôn bánh, bây giờ các bạn cầm cái cọng lá dứa nè, mình gỉ cái khuôn bánh ra. Mình sẽ dùng cái màng bọc để gói cái bánh lại. Còn không có màng bọc thì các bạn dùng cái bọc ni lông á, mình cắt ra cho nó hình vuông rồi cái mình cho mè lên gói à. Một lớp mè để phủ cái mặt bánh. Một món bánh vừa giòn vừa ngon, có cái mùi thơm từ lá dứa nè. Bên trong thì có dừa nữa, ăn nó béo béo và nó sực sực, ngon lắm. Và cái cách pha bột này thì mình thấy bánh để tủ lạnh ăn vẫn ngon nha, không có hề bị cứng đâu, vẫn giòn. Mình sẽ túm cái màng bọc đều lại, gấp cái mép lại như nè, cho cái bánh nó chặt hơn. Làm lần lượt cho đến hết bánh. Mình gói cho kín vậy nè, khi nào ăn lấy ra ăn nó tiện lắm, nó không có bị dính tay tùm lum nè. Và cất vào trong ngăn mát tủ lạnh thì mình ăn được khoảng 4 ngày nha. Còn để ở ngoài vậy nè thì mình ăn được bữa nay với ngày mai. Làm kỹ kỹ, đừng có đụng tay vào thì sẽ không có bị hôi tay. Ăn nó không có bị, cái bánh nó không có bị hôi á. Chẻ ra, phần nhân nó phủ đều ở trong nè, nó tạo thành chính giữa, nhìn cái bánh cũng đẹp mắt hơn. Nhìn ngon ha. Màu xanh, màu vàng và màu trắng từ dừa sợi nữa. Rất là ngon luôn á, giòn giòn, dai dai. Và có cái độ dẻo dẻo bùi bùi nữa. Thơm mùi lá dứa thon thỏn. Ăn vào mè thì nó thơm và nó giòn giòn, ngon và lạ. Ăn bánh này thì mình thấy bánh ngọt nhưng mà nó không có bị ngán. Dễ làm lắm. Mình bỏ ra chút xíu thời gian là mình có bánh ngon để ăn rồi. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ những video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.